Chào các bạn, mùa xuân đang đến rất gần, một năm mới sắp sửa đến với chúng ta. Thay mặt cho phòng nội soi tiêu hóa, mình muốn gửi lời chúc tới tất cả các bạn. Chúc cho chúng ta sẽ có một cái Tết ấm áp, an lành bên những người thân yêu. Chúc cho tất cả chúng ta sẽ mạnh khỏe, bình an và sẽ tìm được hạnh phúc thật sự ở trong cuộc đời này. Những dịp lễ Tết này thì các buổi liên hoan là không thể thiếu. Và bọn mình rất muốn các bạn để ý đến một vấn đề. Nó không mới nhưng rất hay xảy ra trong những cái dịp như thế này. Đó là vấn đề viêm dạ dày cấp. Xin mời các bạn. Đầu tiên, bọn mình rất muốn các bạn biết về cái khái niệm viêm dạ dày cấp. Viêm dạ dày cấp là một tình trạng tổn thương cấp tính ở niêm mạc dạ dày, và trên nội soi nó biểu hiện đó là cái tình trạng sung huyết niêm mạc dạ dày hoặc là xuất huyết niêm mạc dạ dày. Nhẹ thì nó khu trú ở một vùng, nặng hơn thì nó lan tỏa và có thể toàn bộ niêm mạc dạ dày. Các cái dạng tổn thương khác như là các cái ban đỏ, các cái chật đỏ cũng có thể gặp. Và nếu chúng ta sinh thiết cái niêm mạc dạ dày, chúng ta làm giải phẫu bệnh thì sẽ thấy xâm nhập rất nhiều các tế bào bạch cầu đa nhân trung tính, một biểu hiện của một cái phản ứng viêm cấp. Nguyên nhân hay gặp viêm dạ dày nhất đó là chính là rượu, bia. Các loại rượu mới nấu chưa khử hết aldehyde, các loại rượu dởm pha cồn công nghiệp hay là các loại rượu trôi nổi trên thị trường chúng ta không kiểm định được nguồn gốc thì số lượng uống không cần nhiều, có khi chỉ nâng chén, có khi chỉ một chút thôi là đã có thể gây tổn thương niêm mạc dạ dày rất là ghê gớm. Chúng ta đã có những cái bài học trong quá khứ, các loại rượu dởm đã gây ngộ độc, thậm chí đã gây tử vong rất là nhiều người. Nguyên nhân thường gặp thứ hai đó là các cái gia vị, các cái đồ chua, đồ cay trong bữa ăn, ớt, sa tế, hạt tiêu, các loại gia vị trong bữa ăn hàng ngày nó có thể gây ra viêm loét cấp dạ dày. Nguyên nhân khá là thường gặp nữa đó là các cái thuốc chống viêm steroid hay là các thuốc chống viêm không steroid. Có khá là nhiều các trường hợp mà sau khi uống thuốc đau xương, đau khớp, sau đó thì xuất hiện đau bụng dữ dội và đi nội soi là sẽ có các cái hình ảnh tổn thương viêm cấp dạ dày. Một số ít các trường hợp viêm loét dạ dày cấp do stress tâm lý, do những cái sang chấn, do những cái chấn thương và có thể do nhiễm khuẩn HP. Từ đây bị xong đi soi đây. Để đau bụng. Đau bụng dưới hoán đấy. Hơi ở chua gì không anh? Có. Chua nhiều hay ở hơi? Chua. Cái đợt này là bác bị đau ở đâu mà đi soi hả bác? Để đâu nó Đúng một vùng hõm ức đấy. Triệu chứng hay gặp nhất của viêm dạ dày cấp đó là cái tình trạng đau bụng ở vùng trên rốn, ở vùng thượng vị, đau dữ dội và đau liên tục. Thường cái tình trạng đau này xuất hiện sau các cái nguyên nhân như là uống rượu, bia, hoặc là sau khi ăn những cái đồ chua, đồ cay, hoặc là sau khi dùng các thuốc giảm đau chống viêm steroid hoặc là không steroid. Một số ít các trường hợp có các triệu chứng như là nôn, buồn nôn và cũng có thể gặp những cái triệu chứng nặng của biến chứng như là xuất huyết dạ dày, nôn ra máu, đi ngoài phân đen. Hình ảnh viêm dạ dày cấp trên nội soi đó là tình trạng ứ đọng những cái dịch dỉ viêm và dịch mật ở dạ dày. Toàn bộ niêm mạc dạ dày hoặc là một phần niêm mạc dạ dày nó sẽ phù nề và sung huyết và niêm mạc mủ bở, xuất tiết. Thậm chí có rất là nhiều trường hợp có những cái mảng xuất tiết dạng mạc trắng bám vào niêm mạc dạ dày. Tổn thương rất là hay gặp đó là tình trạng xuất huyết ở niêm mạc dạ dày. Xuất huyết nó có thể ở dưới niêm mạc dạng đốm, dạng nốt hoặc là các dạng ban. Và nặng hơn đó là các trường hợp xuất huyết lan tỏa trên bề mặt của niêm mạc dạ dày và có những cái mảng fibrin đen bám. Tình trạng xuất huyết càng nhiều thì cái mức độ viêm càng nặng và các triệu chứng lâm sàng càng rầm rộ. Một số ít các trường hợp mà có những cái chợt lồi và các cái chợt phẳng, và những trường hợp mà viêm dạ dày cấp do vi khuẩn HP thì còn có thể có những cái tình trạng phi đại niêm mạc cũng như là những cái tình huống viêm chật lồi.
dù viêm dạ dày cấp các triệu chứng xảy ra rất là rầm rộ, rất là dữ dội và ở trên các hình ảnh nội soi cũng rất là ghê gớm. Tuy nhiên nếu được điều trị thì các cái triệu chứng sẽ thuyên giảm rất là rõ rệt và cái tổn thương ở niêm mạc dạ dày nó sẽ hồi phục nhanh chóng. Đầu tiên chúng ta phải dùng các thuốc giảm tiết dịch axit ở dạ dày. Đó có thể là các thuốc ức chế bơm proton như là omeprazole, pantoprazole, rabeprazole, esomeprazole. Chúng ta có thể phối hợp hoặc là dùng đơn độc với các thuốc kháng histamine H2 như là ranitidine, famotidine, cimetidine. Một nhóm thuốc nữa chúng ta cũng rất hay sử dụng đó là các cái thuốc bao bọc niêm mạc dạ dày, tạo điều kiện cho niêm mạc dạ dày nó hồi phục. Đó là các thuốc như là gastropungit, fosfaluzole. Và chúng ta nếu có nhiễm khuẩn HP ở trong dạ dày thì sẽ phải dùng kháng sinh để diệt vi khuẩn HP. Cũng cần nhấn mạnh với các bạn rằng nếu các cái tổn thương dạ dày do nguyên nhân stress, căng thẳng thì chúng ta cũng phải thêm những cái nhóm thuốc giảm bớt cái lo âu, giảm bớt cái stress. Ngoài ra nếu chúng ta tìm được cái nguyên nhân nó gây ra viêm dạ dày cấp thì chúng ta phải tránh cái nguyên nhân đó. Ví dụ như là do rượu bia thì chúng ta phải dừng và tránh rượu bia. Nếu chúng ta bị viêm dạ dày cấp do ăn những cái đồ chua, đồ cay thì chúng ta phải dừng các cái đồ chua, đồ cay đó. Việc dự phòng viêm dạ dày cấp sẽ trở nên đơn giản nếu như chúng ta biết được nguyên nhân gây ra viêm dạ dày cấp. Và dự phòng đầu tiên đó là chúng ta phải tránh được cái nguyên nhân, chúng ta phải dừng được cái nguyên nhân gây ra viêm dạ dày cấp. Nếu là do rượu bia thì chúng ta sẽ dừng và tránh không uống rượu bia nữa. Tất nhiên với nhiều người thì câu chuyện tránh được rượu bia là không hề đơn giản. Thế thì ở cấp độ tiếp theo đó là nếu chúng ta không tránh được rượu bia thì chúng ta uống rượu bia phải là những loại rượu mà biết rõ nguồn gốc. Và nếu là rượu nấu thì chúng ta phải để thời gian đủ lâu để khử được hết aldehyde. Và nếu cái nguyên nhân gây ra viêm dạ dày là các cái gia vị hoặc các cái đồ chua, đồ cay hay là các cái loại thực phẩm chua thì chúng ta phải tránh các cái đồ ăn đó. Nếu mà do các cái thuốc giảm đau chống viêm không steroid hay là các cái thuốc corticoid thì chúng ta phải dùng thuốc đúng theo chỉ định của bác sĩ nếu có chỉ định. Và trong trường hợp phải dùng các cái thuốc này thì chúng ta có thể dùng thêm các cái thuốc giảm tiết dịch axit và hay là kết hợp cùng các thuốc bao bọc niêm mạc dạ dày. Nếu chúng ta có nhiễm khuẩn HP thì chúng ta cần phải điều trị dự phòng tránh nhiễm khuẩn HP. Ra ngắm xem nhìn thấy không em? Như thế xong hai người ngồi nói chuyện nhìn thấy không? Cái này là cái nào? Chỗ của anh hơi Chỉnh đi cho đẹp rồi nhìn thấy của anh rồi. cứ chỉnh cái rồi vậy. Anh thử quay mặt vào chị Bình được. Vẫn hơi to nhỉ? Bên anh vẫn hơi to nhỉ? Không, anh Tôi quay cái em góc thử ngồi thử anh chỉnh nhá.